Có cơ hội chiến thắng không thử thì làm sao biết được. Thì... Được rồi, bây giờ Giao Giao đang ở trong tay tôi. Tôi không nói vỡ đức sao còn làm đánh lén. Trong trường hợp này, cậu sẽ làm gì? Người phụ nữ này thật là hèn hạ. Ông nghĩ ông đã bắt tôi làm con tin. Các ngươi có thể giữ được đại ca không? Mời đi, ông chủ, ông để tôi yên. Làm gì thì làm với họ. Này, dù sao trong đội chỉ cần có một người thông quan, vậy thì cả đội sẽ vượt qua. Vậy, hút một chai rồi trộm cũng không sao. Bạn có thể giữ được không? Chúng ta thử xem, không biết đâu. Nhưng nếu chết trong trò chơi, trong thực tế cũng sẽ chết. Sao anh không nói sớm? Cứu tôi. Giao Giao, Giao Giao. Gương không có gì bất thường. Thời gian và số lần đi qua gương có những quy tắc và hạn chế nhất định. Đi đi, nguy hiểm lắm. Thời gian buồn kết thúc ở đây. Kiên nhẫn của các bạn thật tốt. Không xuất hiện, lâu đài sẽ tấn công tôi lần đầu tiên. Nếu dùng trộm, cách tấn công giết chết sự trốn tránh kiêu ngạo này của bạn, vậy vui vẻ chẳng phải là trực tiếp thiếu đi một nửa sao? Ha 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 ha. Giết chóc bắt đầu. Chết đừng vội, bây giờ vẫn là ban ngày. Khốn kiếp. Không đánh được, hạn chế chết tiệt này. Bản đồ này. Rốt cuộc khi nào mới có thể trời tối? Còn 10 giây nữa là đêm đến. Tôi đi phải không? Nói thì đến. Ha ha ha. Chúa giúp tôi. Bây giờ tôi xem bạn còn có thể chạy trốn ở đâu nữa. Mẹ, chuyện gì thế này? Tại sao tất cả đèn đều tắt trong nháy mắt? Rất tốt, nhân lúc này nhanh 6. Nếu không có đạo cụ tấn công và họ lại dỡ bỏ giới hạn trong trường hợp 1v2, kết cục chắc chắn sẽ chết. Mặc dù không biết đèn của lâu đài tại sao nó đột nhiên tắt, nhưng đó là một cơ hội tốt. Chết tiệt, để thằng nhóc đó trốn đi. Đừng vội. Bây giờ chúng tôi đã hoàn toàn dỡ bỏ các hạn chế. Còn sợ không bắt được con chuột này sao? Huống chi chỉ cần cuối cùng Tiểu Vũ thông quan hải quan. Sau đó, toàn bộ đội săn đuổi của chúng tôi sẽ được thông quan. Hú. Vậy, bây giờ chúng ta có nhiều thời gian để dành thời gian cho anh ta. Vừa rồi sau khi họ biến mất khỏi gương, trò chơi không phát sóng tin tức thông quan hải quan của họ. Nói khác, chiếc gương đó có thể chỉ là lối ra của trang viên, một trong những kênh. Ngoài ra, trò chơi cũng không phát sóng tin tức Giao Giao bị lại. Có vẻ thế. Tiêu Ngọc trong thời gian ngắn chắc là sẽ không làm gì Giao Giao. Nhưng anh ta làm vậy để làm gì? Rõ ràng trực tiếp giết tôi và Giao Giao, sau đó đi qua gương để tìm lối ra. Bọn săn đuổi sẽ thắng. Trong trường hợp đó, vậy tại sao anh ta lại làm vậy? Lấy dao đi. Đau quá. À, trong một lâu đài vô hình như thế này có công tắc. Làm thế nào để tôi tìm một lối ra khác? Tôi biết công tắc ở đâu. Có cần tôi đưa cô đi không? Là ai? Người đâu? Ai vừa nói vậy? Và đó là giọng của phụ nữ vẫn lặng lẽ xuất hiện sau lưng tôi. Trong trò chơi này còn có NPC. Cô cần tôi đưa cô đi tìm công tắc đèn lâu đài. Sao? Tôi đến đây có ma. Bóng ma NPC chờ đợi. Hình như hắn không tấn công tôi. Nếu anh ấy có thể giúp tôi bật đèn, chắc là có thể nhanh chóng tìm được một lối ra khác từ trang viên. Cập đi, vậy thì hãy đưa tôi đến đó. Được rồi, công tắc đèn ở trên tường. Nhưng bạn phải đợi cho đến khi tôi về nhà trước khi xem. Về nhà? Nhưng không thể ra ngoài nếu bật đèn lên. Được rồi, đúng rồi, nhắc nhở bạn. Ánh sáng của lâu đài này nó sẽ tự động tắt sau 15 phút, cho nên bạn phải chú ý. Được rồi, tôi đã về nhà rồi. Bây giờ bạn có thể bật đèn lên. Được rồi, đây là một NPC thân thiện. Có vẻ tôi đã đạt cực đúng. Nghe âm thanh này giống như nhà của NPC này ở ngay bên cạnh. Tôi có thể tìm kiếm nhanh nhất có thể trên tầng 2 của một bi. Nếu không, hãy lên tầng 3. Hơn nữa giọng nói của NPC vừa rồi của tôi hình như nó đến từ hướng này. Sao đèn đột nhiên sáng lên? Ôi chết tiệt, cái đèn chết tiệt này suýt làm tôi mù mắt. Tiếp tục tìm kiếm. Vâng. Hắn ở đằng kia. Chạy rất nhanh, bọn họ đại ca. Bây giờ đèn đã sáng. Bây giờ tôi xem bạn còn có thể chạy trốn ở đâu nữa. Xong rồi, khi tôi không bật đèn, có lẽ còn có thể mượn giúp bóng tối thoát khỏi sự săn đuổi của họ. Bây giờ đèn đã sáng, trốn ở đâu cũng là đường chết. Tại sao tình yêu lại chạy về phía tầng 3? Bây giờ nếu tắt đèn chắc chắn còn một cơ hội. Tắt đèn đi, để tìm một chiếc dương nhiệm vụ. Đại láo ngay cả mạng cũng không cần sao? Vậy hả? Wow, thật tuyệt vời. Tòa nhà này chứa đựng bao nhiêu bí mật. Có lẽ những lời này cũng có thể biến thành sinh vật sống trong bóng tối, hoặc trốn thoát. Lối ra của trang viên nằm trong những bức tranh tường này. Thưa ông tìm tầng 2. Tôi sẽ tìm tầng 3. Vâng. Chết tiệt, họ đến đây nhanh thế.
Cầu thang duy nhất có thể trốn thoát đã bị chúng chặn lại. Không có chỗ nào để trốn trên tầng 3 cả. Và bây giờ đồng hồ bỏ túi lớn, thời gian làm mát vẫn chưa kết thúc. Cái này sợ là hơi khó làm rồi. Có ai muốn giết anh không? Nhanh trốn đến chỗ chúng tôi. Lời nói của các người nhét được ta. Này, vào đi. Chúng tôi ở đây rất lớn. Tôi đi, cho nên đây là 3 vòng đối thành 2 vị trí. Giảm kích thước của chính nó. Mọi người cố lên, được cứu rồi. Mặc dù bây giờ tạm thời tránh được một viên đạn với sự trợ giúp của bức tranh tường này, nếu kẻ săn đuổi không tìm thấy ai. Bạn có nghi ngờ về những bức tranh tường này không? Người ơi, rõ ràng vừa rồi tầng 3 còn có tiếng động. Loại phòng này toàn là tường đá. Không ai thoát được. Vậy, khả năng duy nhất là tôi đi rẻ quá. Bạn giả vờ như một bức tranh ở đây. Trốn trong bức tranh tường phải không? Cậu đoán đúng đấy. Xem ra con cá này sợ cái gì. Hãy để tôi tìm ra muốn xem con chuột này của người giấu ở đâu. Để tôi có nhiều thời gian để dành cho bạn. Không, cứ tiếp tục như vậy sớm muộn gì cũng sẽ bị hắn phát hiện. Nếu không tôi sẽ thay đổi quy tắc đệ tử của anh ta trong bức tranh. Giết hắn đi. Hoặc tìm cách đưa người phụ nữ này vào bức tranh. Anh bạn, nếu tôi đưa người phụ nữ ngoại kia vào đây, bạn có thể giữ anh ta trong bức tranh này không? Tất nhiên. Chúng tôi những bức tranh tường này như một nơi đặt NPC ẩn. Có thể giúp bạn vô điều kiện. Thật tuyệt khi gặp phải một vài PC thân thiện liên tiếp. May mắn này của tôi cũng không còn ai nữa. Hú rốt cục không nhịn được đi ra chịu chết rồi. Chết đi. Tôi thấy bạn không thể tức giận. Tốt bụng đi ra giúp bạn một tay. Nếu không thì chỉ là kỹ thuật kéo hông của bạn thôi. Khi nào thì tìm được tôi? Thằng nhóc muốn chết. Vừa rồi coi như anh may mắn, nhưng lần này cũng không may mắn như vậy. Ngay bây giờ, ngươi còn có người giúp. Mọi người cố lên. Chuyện gì thế này? Chết tiệt. Ông đã làm gì tôi? Trời đất có thể xem. Không có gì. Tôi chỉ đứng đây nhìn anh bắn vào tôi. Được rồi, tiếp theo sẽ giao cho các bạn. Thả tôi ra. Chết tiệt em. Bạn đợi tôi. Được rồi. Bạn ra rồi nói sau đi. Lạ thật. Vừa rồi cô gái mặt nạ này, một cái gì đó lớn như vậy trên tầng 3. Những kẻ truy đuổi ở tầng dưới không đến hỗ trợ. Điều này không hợp lý lắm. Chẳng lẽ nói tầng 3 này có thứ gì đó dẫn đến hắn không thể lên viện trợ? Quên đi, quên chuyện này đi. Bây giờ tìm ra lối thoát. Đây mời đầu mối xuất khẩu của công viên. Bức tranh này tôi nhớ hình như tầng 1 đều có. Hình như mỗi tầng đều có bức tranh tường này. Đợi đã. Hắn chính là chìa khóa để thoát khỏi biệt thự. Tranh này cũng có thể là một loại NPC nào đó. Thử đi. Chị gái này, tôi muốn hỏi, cô có biết lối ra khỏi biệt thự ở đâu không? Biết tôi đi. Thật sự là NPC. Giọng nói này, trong bóng tối đó, NPC thân thiện đưa tôi bật đèn. Bây giờ ổn định rồi. Vậy bạn có thể cho tôi biết lối ra ở đâu không? À, thực ra nói cho bạn biết lối ra ở đâu cũng không phải là không được. Nhưng tôi có một điều kiện. Cô nói cô mang theo bức tranh này của tôi, đưa tôi ra khỏi biệt thự. Sau khi tôi ra khỏi biệt thự, tôi sẽ cho bạn biết lối ra ở đâu. Thoát khỏi trang viên. Cái này NPC cũng muốn chạy trốn trang viên. Không, bạn không cho tôi biết lối ra. Còn trốn cái đéo gì nữa? Chị ơi, chị đang nghĩ gì vậy? Chị ơi, chị không cho tôi biết lối ra. Làm thế nào tôi có thể đưa bạn ra khỏi trang viên, vào bức tranh và ký một hợp đồng với tôi? Tôi sẽ cho bạn biết lối ra ở đâu. Ký kết hợp đồng. Tôi nhớ người vẽ tranh tường đã nói, họ là những NPC thân thiện của phe Đắc. Nếu như vậy thì vào xem trước rồi nói sau. Tình huống thế nào vậy? Tôi đã đến một nền độc lập khác. Thế giới trang điểm thực. Đây là cô gái trong tranh tường. Xin vui lòng chờ một chút, người chơi này. Vậy cô gái này là cái quái gì vậy? Có vẻ như không phải là một NPC bình thường. Người chơi đặc biệt. Quy tắc chết độc quyền của bút tiên trốn khỏi trang viên. Quy tắc chết của tôi là chạy trốn khỏi trang viên. Làm thế nào tôi có thể đưa anh ta ra ngoài? Chẳng lẽ phải giúp hắn sửa đổi quy tắc tác tử của hắn? Được rồi, bạn xem trước đi. Nếu đồng ý, chúng ta hãy ký hợp đồng, tham gia vào đội của tôi. Đây là cách anh ấy thoát khỏi khó khăn sao? Sau khi gia nhập tôi, nghĩa là tôi thông quan trò chơi. Vậy thì anh ấy đã thắng. Bên kiểm tra có thể ký hợp đồng. Bạn đang ký hợp đồng với lõi bút. Chỉ là hắn nên đi đâu sau khi trốn khỏi trang viên? Cùng tôi trở lại thế giới thực. Vẫn tiếp tục là vật phẩm của tôi. Cùng tôi trở lại không gian trò chơi. Làm thế nào để tôi tham gia? Dù sao đồng đội của bạn cũng không ở bên cạnh bạn. Điền vào, tôi sẽ hỗ trợ cho bạn. Yên tâm đi, tôi rất có năng lực. Hơn nữa còn siêu mạnh nữa. Có chuyện tốt như vậy. Cảm thấy có nổ. Phát hiện mục ẩn của hợp đồng này. Xin hỏi người chơi có sửa đổi không? Xem các mục ẩn.
Ẩn mục 1. Bước tiên như đồ ăn nhẹ của em, có quyền tự chủ giải trừ quan hệ chủ tớ 2 trong thời gian hoạt động như một mặt hàng. Phải yêu tôi, bảo vệ tôi. Nhưng tôi lại ăn đủ loại đồ ăn ngon. Tôi sẽ đi đến 100 hợp đồng ẩn. Anh chàng tốt, nhanh chóng xóa tất cả những thứ này đi. Thay đổi các mục ẩn của bút tiên. Xóa thay đổi mục ẩn thành bút trước tiên là vật phẩm của An. Phải làm theo tất cả các lệnh của An. Anh ấy sẽ làm những gì tôi nói. Và An có quyền tiếp tục bổ sung các quy định. Người chơi em thay đổi thành công. Được rồi, hẹn đi, phải không vấn đề gì. Cho tôi biết làm thế nào để ký. Miễn là bạn đặt tay lên hợp đồng. Cho dù ký kết thành công. Được rồi, sau khi thành công ngồi đến một cái thông minh lớn. Ra ngoài còn có thể không lo ăn uống có người hầu hạ. Thật tuyệt vời. Chúc mừng bạn đã ký thành công hợp đồng với bút tiên. Là bút sẽ là vật phẩm của bạn để giúp bạn chiến đấu. Bút tiên cấp độ ép kỹ năng biến thối giữa thành ma thuật. Ơn thay đổi, hỗ trợ chiến đấu. Có lẽ hắn còn có thể biến thành một vũ khí chiến đấu. Được rồi, hợp đồng đã được ký kết. Bây giờ bạn có thể cho tôi biết lối ra khỏi biệt thự ở đâu. Trên thực tế, bạn đã nhìn thấy lối ra đó rồi. Đó là chiếc gương cổ điển ở sảnh tầng 1. Quả nhiên là nơi đó. Nhưng tôi nhớ sau khi họ đi qua gương, hệ thống trò chơi không thông báo tin tức họ thông quan hải quan thành công. Có lẽ sau khi đi qua tấm gương đó. Thật ra, ngoài ra dây trâu vào, kênh chỉ có thể mở 3 lần. Mở mỗi 20 phút một lần. Khoảng cách lần sau mở còn 5 phút nữa. 5 phút, vậy còn chờ gì nữa? Đi thôi. Vâng. Thói quen sao tôi đồng ý thuận lợi như vậy. Còn 5 phút nữa là mở lối ra. Và đồng hồ bỏ túi lớn nguội đi còn 8 phút nữa. Có vẻ thế. Tôi chỉ có thể sử dụng quy tắc chết trong 5 phút nữa. Nhanh chóng tiêu diệt con nhện này mới được. Rõ ràng hắn ở đầu cầu thang, nhưng không bao giờ lên lầu để bắt anh. Cậu nói xem anh ta có bệnh gì? Không phải hắn không muốn lên đây, mà là hắn không có cách nào lên đây. Đúng rồi. Tôi nhớ đã nói vào tháng 7, bạn có thể biến thành bất cứ thứ gì, đúng không? Tất nhiên rồi, nhưng thứ tôi có thể thay đổi chỉ có bạn không thể nghĩ ra. Tôi không thể. Nói xem bạn muốn tôi trở thành gì? Em muốn anh trở thành cái gì? Hãy để tôi trở thành người đó. Không tốt lắm. Ngươi biến ta thành đại bảo kiếm. Cái này thay đổi như thế nào? Không phải thanh kiếm đó, là một thanh kiếm lớn với thân dao rộng. Ơi, thế này nhé. Tôi vừa không nghe rõ sao? Lát nữa nghe lệnh của tôi. Chúng ta sẽ chiến đấu nhanh trong 3 phút nữa được không? Ok, có trên người tôi. Vâng. Tầng 3 không còn động tĩnh nữa. Hình như ngay cả Kimuzer cũng bị hỏng rồi. Cô đang tìm ai đó à? Bạn cần tôi đưa bạn đến đó không? Mê mơn, bạn đừng vội nhé. Bạn muốn tìm ai? Tôi sẽ đưa bạn đến đó. Giọng nói này, nó đến từ bước chân dung người phụ nữ đó. Đằng kia. Chạy bạn không nghĩ. Chỉ bằng trò lừa nhỏ này thôi, giống như lừa tôi vậy. Ảo tưởng. Sức mạnh cảm ứng của anh ấy rất mạnh. Chúng ta hãy tìm hiểu tất cả các kỹ năng của anh ấy trước. Lại phát ra cuộc tấn công đó đi. Tất nhiên là tôi biết. À, bạn đây rồi. Đi chết đi. Kỹ năng này của ngươi cũng không được. Bạn có thể xem kỹ hơn một chút không? Thực sự có 2 bàn trải. Với tiền đề khoảng cách gần như vậy, có thể tránh được đòn tấn công của tôi. Chỉ tiếc là bạn không biết cách nuôi dưỡng. Liên tục khiêu khích chúng tôi 2 lần. Không cần đâu, tôi thích liếm máu trên đầu dao. Cậu làm thế đấy. Lại đây nào. Kết thúc rồi, Thiên Sơn đã phát động kỹ năng của kẻ truy đuổi. Bây giờ em chết chắc rồi. Tôi đã tìm thấy NPC đó. Thiết bị mà anh ta có thể tưởng tượng ra chắc là không quá tệ. Cho nên em vẫn có thể thắng một chút. Cơ hội. À. Đi chết đi. Cẩn thận cái gì? Hoa xanh. Lại thêm một người chết nữa. Nếu cậu thích làm anh hùng như vậy, vậy tôi sẽ mở ra cho bạn trước. Bất cứ lúc nào. Chuyện gì thế này? Chẳng phải anh ta đã phản bội đội của anh sao? Bây giờ sao lại đột nhiên quay lại giúp bạn? Ai biết được. Nhưng có một điều tốt là hắn có thể tạm thời giúp ta đánh lạc hướng sự chú ý của Thiên Sơn. Như vậy thuận tiện hơn cho chúng tôi tìm thời gian. Tiết mục thôn nói ngươi phản bội bọn họ. Sao bây giờ lại đột nhiên trở về? Ha ha ha, để tôi đoán. Phải vì lương tâm không tốt không? Vì vậy, tôi muốn quay lại và bù đắp cho quá khứ của mình. Sai rồi. Nó không giống như cậu đã từng làm. Này, con nhện đó. Bạn có chắc là đã dỡ bỏ hạn chế không? Chiến đấu với một kẻ trốn tránh lâu như vậy, cậu làm được không? Ngươi nghĩ ngươi có thể dễ dàng đánh bại ta bằng con dao này? Đừng mơ nữa, không thử thì làm sao biết được. Thanh kiếm này được chuẩn bị đặc biệt cho bạn. Cái gì? Làm sao anh biết? Kiểm tra thân hình dạng nhện. Điều bạn sợ nhất là tia cực tím. Thả tôi ra.
Được rồi, trò chơi dài này, thả tôi ra. Đến lúc kết thúc rồi. Người chơi hoa gái giết kẻ săn đuổi cây câu chia mơ. Hơn một kẻ săn đuổi. Nội gián một mình. Bạn có thể thay đổi trở lại. Cuối cùng cũng kết thúc. Khoảng cách mở cửa còn bao lâu nữa? Còn 2 phút nữa. Sau khi ra ngoài, bạn nhất định phải cảm ơn tôi thật tốt. Muốn làm đồ ăn ngon cho tôi, muốn đưa tôi đi chơi, còn phải cho tôi đầy đủ sự quan tâm. Đừng nói đồng ý, nhanh lên, tôi có một hình phạt trong hợp đồng. Nếu anh không làm được, hãy cẩn thận với tôi. Cái gì? Bút Tiên phải tuân theo mọi mệnh lệnh của chủ nhân Tô Mộc. Sao có thể như vậy? Ôi, hóa ra là Bút Tiên, bạn khách sáo như vậy sao? Ngay cả hợp đồng bán thân cũng bị đánh ra rồi. Hơn nữa thực lực của ta như thế nào cũng đang suy giảm. Không đúng, tiểu thư nói hợp đồng tình yêu sẽ không dẫn đến sức mạnh của bản thân giảm sút. Có thể là anh vừa dùng rất nhiều kỹ năng, cho nên mới suy yếu. Có khả năng này. Nhưng vấn đề bây giờ là nhanh chóng hủy bỏ hợp đồng đi. Yêu cầu đã bị hệ thống từ chối. Hợp đồng này là hợp đồng sinh tử, trong bất kỳ trường hợp nào cũng không thể hủy bỏ. Chúa ơi, thì ra tôi mới là người thông minh bị mắc kẹt. Được rồi, đi theo anh trai, đảm bảo bạn ăn ngon uống cay, sẽ không bao giờ ngược đáy bạn. Thật sao? Ông đã giúp tôi rất nhiều. Nói dối bạn làm gì? Tuyệt vời, thay đổi khuôn mặt của bạn. Nhanh quay lại khôi phục đi. Vừa rồi anh lại cứu mạng tôi. Cảm ơn. Không có gì, dù sao vừa rồi bạn cũng đã đóng góp một phần. Chuyện trước đây là tôi xin lỗi các bạn. Tôi vì điểm không gian của tôi làm chuyện như vậy. Tôi đã nói rồi, vừa rồi anh cũng góp sức. Vì vậy, mối thù giữa chúng tôi đã được xóa bỏ. Giờ không ai nợ ai cả. Tôi hiểu rồi, lối đi đang mở. Ngay bây giờ. Cậu còn đứng đó làm gì? Tôi bạn không nhanh lên. Lối đi sắp đóng cửa rồi. Bạn nghĩ rằng chỉ dựa vào những thiệt hại đó bạn có thể giữ tôi bị mắc kẹt không? Vâng. Chuyện gì đang xảy ra ở làng Anh vậy? Sao hắn lại ở đây? Những bức tranh tường trước đây có thể hoạt động theo ý muốn. Tất cả đều dựa vào khả năng của tôi để duy trì. Nhưng bây giờ khả năng của tôi đã giảm đi rất nhiều. Vì vậy, những bức tranh tường đương nhiên không thể khống chế Kim Mu dần nữa. Chết đi. Khốn kiếp. Đi, để tôi yên. Khốn kiếp. Người phụ nữ cản đường, bạn có gần như vậy không? Cảm giác bị tấn công thế nào? Người chơi bản thôn bị giết bởi một người chơi kim cát hoa. 3 người trốn tránh còn lại. Người chơi đặc biệt một mình đáng ghét. Cậu không sao chứ? Không có gì. Chỉ là khả năng của tôi đang suy yếu. Có lẽ không bao lâu nữa sẽ trở lại bản thể học. Bản thể học. Được rồi, tôi sẽ ngủ đông. Cậu cũng ra ngoài và kết thúc trò chơi đi. Được rồi, ra rồi. Cuối cùng bạn cũng đến rồi. Thì ra anh vẫn ở đây chờ tôi. Nói đi. Bạn đã rất vất vả để vào trò chơi để đến gần tôi. Mục đích là gì? Tôi cứ tưởng bạn sẽ hỏi tôi nơi ở của Giao trước. Anh muốn nói với tôi thì tự nhiên sẽ nói cho tôi biết. Nhưng ngay cả khi bạn không nói, tôi cũng biết anh ta đang ở đâu. Có vẻ người đã giải mã được bí mật của lâu đài này. Chỉ cần nhìn qua cái gương kia, bạn có thể đến trang viên thực sự. Và trong một trang viên thực sự, người chơi tùy tiện tìm một bức tường để lật ra ngoài, thoát khỏi trang viên. Thành công thông qua trò chơi rồi. Người chơi Giao thoát khỏi trang viên thành công. Phật tổ đồng đô em, Kim Cát Hoa Bích Tiên cũng thành công thông quan hải quan thuận lợi. Không hổ thẹn là ngươi. Kẻ trốn tránh trước một bước thông quan trang viên. Kích hoạt quy tắc ẩn. Trận đầu giữa kẻ trốn tránh và kẻ săn đuổi. Kẻ trốn tránh chiến thắng. Kẻ truy đuổi bị loại bỏ hoàn toàn. Của đại ca em lại một lần nữa. Thắng rồi, đẹp trai quá. Thật không ngờ. Vị trí trước đây của người chơi luôn ở trong gương. Thảo nào trước đây họ chuyển ra khỏi trang viên cũng vô dụng. Trên thực tế, ở nhiều nơi khác nhau trong trang viên cho người chơi. Hoa hướng dương đối xứng, lâu đài giống hệt nhau. Và đồ trang trí của sảnh lâu đài không phải đều là ám chỉ gương sao? Thật đấy. Trò chơi dài và phức tạp này cuối cùng đã kết thúc. Tôi cũng nên đi. Cô không thắc mắc tại sao tôi lại gần cô. Nếu bạn không muốn nói chuyện ngay bây giờ, bạn cũng có thể không nói. Dù sao lần này ngươi cũng coi như là nửa đồng đội. Thả Giao đi. Toàn bộ quá trình không làm gì chống lại tôi, cho nên tôi tạm thời không hỏi nữa. Được đi rồi, tạm biệt. Chúng ta nhất định sẽ gặp lại nhau. Giờ chỉ cần trèo qua bức tường này thôi, chúng ta có thể trở lại thế giới thực. Tôi chợt nhớ ra quy tắc chết của mình. Đó là trang viên đạo lý. Nếu tôi đi chơi với anh như thế này, vậy không phải tôi chết rồi sao? Ai nói anh sẽ chết? Không phải chỉ là một quy tắc chết sao? Khi ký hợp đồng, tôi đã giúp bạn sửa đổi rồi. Làm sao có thể? Quy tắc của mỗi người là duy nhất. Làm thế nào bạn có thể thay đổi? Cứ coi như tôi là một người cởi mở đi. Người mở không làm gì được. Đùa này không vui chút nào. Được rồi, chúng ta nên đi thôi. Chào mừng trở lại không gian riêng tư của bạn.
Thử thách không gian thứ hai bắt đầu giải quyết. Đội hình 1, điểm sát thương tấn công 99,97, điểm hỗ trợ 99,83. Điểm số thiết bị ẩn thu được là 99,95. Là người đầu tiên vượt qua Mystic Manor với độ khó cao nhất. Rất giỏi trong trận đấu, giết 2 kẻ truy đuổi cấp Anh với tư cách cấp S. Tìm người trong cuộc, đã hoàn thành tất cả các nhiệm vụ phụ. Cuối cùng nhận được điểm số hoàn hảo 3 EC. Đây là lần thứ 2 em nhận được phần thưởng cấp 3 EC rồi phải. Trước khi anh ta xuất hiện, tôi luôn nghĩ điểm số cao nhất của không gian là điểm EC. Sau khi xem livestream của Đại Thần, luôn cho tôi cảm giác rằng tôi cũng có thể làm được. Chúc mừng bạn đã hoàn thành nhiệm vụ thứ 2. Phần thưởng bạn nhận được như sau. Nhận điểm cộng với 4.000 điểm. Điểm hiện tại 4.824 điểm. Phân bổ ngẫu nhiên các điểm thuộc tính. Lớp 3 EC có thể phát triển vật phẩm bút tiên. Kỹ năng trung điện trị liệu tế bào. Hình đại diện khen thưởng của không gian. Điện trị liệu tế bào và hệ thống avatar. Xem hiệu quả cụ thể của 2 kỹ năng này của tôi. Điện trị liệu tế bào kích thích hoạt động của tế bào. Trong thời gian ngắn làm cho toàn bộ thuộc tính của cơ thể tăng lên. Có tác động tiêu cực nhẹ. Kỹ năng này như một kỹ năng chung, có thể sử dụng trong bất kỳ trận đấu nào. Hóa thân. Trong thế giới thức có thể tạo mô hình nhân vật ảo. Mô hình nhân vật có thể biến thành em. Điện tế bào. Đó là một hiện vật cứu mạng bùng nổ. Nếu không lát nữa đi ra ngoài, lấy bút ký trước thử hiệu quả phục hồi. Điểm thuộc tính hệ thống được phân bổ theo cách cũ đi. Tăng tất cả các thuộc tính 3D của tôi lên 15. Thuộc tính tinh thần tăng lên 30. Đang nâng cấp. Xin chúc mừng sau. Bước sống của bạn đã được nâng từ cấp F lên cấp M. Xin hãy cố gắng hơn nữa. Mở bảng cá nhân. Tốt. Một bước nữa từ túi rác. Thời gian đã đến. Bạn sẽ trở lại thế giới thực sau 3 giây nữa. Hãy sẵn sàng. Người chơi em đang trở lại thế giới thực. Wow, phải nói, trò chơi này mất rất nhiều thời gian. Lúc vào là ban ngày, lúc đi ra đã là sáng hôm sau rồi. À, sao anh lại ngủ bên cạnh tôi? Mê mông, vô nghĩa, bạn nào có giường thoải mái. Và bạn lấy quần áo ở đâu? Quần áo con gái nhiều không phải rất bình thường sao? Được rồi, đừng nói về những thứ này nữa. Bây giờ mau đưa tôi ra ngoài ăn đồ ăn ngon đi. Tôi có thể đưa cô ra ngoài, nhưng anh phải hứa với tôi vài điều kiện trước đã. Điều kiện gì? Thứ nhất, ở bên ngoài gọi ta là chủ nhân hoặc là Tô Mộc. Thứ hai, sau khi biến thành hình người, bất kể ai nói với bạn về trò chơi không gian, bạn đừng trả lời. Được rồi. Giờ đi thôi. Tôi vừa có một kỹ năng mới trong không gian. Tôi muốn thử ngay bây giờ. Kỹ năng mới nào? Điện trị liệu tế bào bắt đầu rồi. Có cảm giác. Anh ơi. Được. Không tốt. Yên nào. Chào bạn. Tác dụng phụ của liệu pháp điện. Nó có thể làm cho vỏ não cảm thấy phấn khích. Đồng thời tóc, nó sẽ nổ tung với kích thích điện nhẹ. Bạn trả lại tóc cho tôi. Vậy sao? Không phải anh muốn ăn sao? Còn không đi được nữa. Tất nhiên là đi rồi. Đồ ăn ngon quá. Tôi muốn ăn cái này. Còn có cái này. Chàng trai, bạn thực sự ẩn giấu. Một lát thôi. Cô sắp hết tiền tiêu vặt 2 tháng rồi. 2 tháng tiền. Không đâu. Cái gì không đến mức. Tuần này không được ăn nữa. Lại ăn nữa, tôi sẽ bị anh ăn thịt. Làm sao có thể như vậy? Nghe nói hôm nay trường trung học cơ sở đã tổ chức một cuộc gặp gỡ thách thức. Họ mời rất nhiều đại học thách thức đại thần tham gia bài giảng. Trường trung học Cao. Đây không phải là trường trung học nơi chủ cũ ở sao? Ngoài ra, lần này còn có chợ trời. Tất cả các loại đồ vật kỳ lạ được sản xuất trong không gian đều được bán. Bạn có muốn đi xem không? Tất nhiên là đi rồi. Chợ trời. Các vật phẩm trong không gian. Thật là thú vị. Big Sin, bây giờ tôi chuẩn bị đi học một chuyến. Bạn trở lại bàn thể trước. Cứ ở trong quần của tôi và ngủ đi. Não đậu phụ của tôi, bánh nướng nhỏ của tôi, gà rán của tôi, khoai tây chiên của tôi. Được rồi. Sau khi trở về, tôi mua cho bạn một cái bánh nhỏ được không? Thực phẩm là tốt nhất. Rồi anh ta xin tiền bối. Đã đi đến tháp truyền hình ở trung tâm thành phố rồi. Kế hoạch của chúng ta sắp bắt đầu rồi. Đây sẽ là một thử nghiệm tuyệt vời. Nếu thành công, Sia sẽ có cơ hội được thăng chức. Không ai từng đạt đến cấp độ AC. Cung điện xích dương chúng ta sẽ có quyền phát biểu trong không gian, cũng sẽ được cải thiện rất nhiều. Tiền bối xuyên nào sẽ được thăng cấp AC. Nhiệm vụ của chúng tôi lần này không phải là bắt gián điệp công đoàn và tìm thấy em không? Đúng vậy chị ơi, sao anh chưa bao giờ nói với chúng tôi chuyện này? Chị ơi, nhiệm vụ thực sự của chúng ta lần này là gì?
hy sinh cơ hội thoát chết khi cần thiết, hỗ trợ tiền bối xe thăng tiến thành công. Còn em thì sao? Anh ta chỉ là lá chắn, dùng để che đậy sự tiến bộ của tiền bối xia. Nếu em thực sự là một cậu bé 18 tuổi và vẫn là người của chúng tôi ở đây, sau đó, trong những điều tiếp theo sẽ đưa ra lựa chọn đúng đắn. Tôi đi phải không? Tôi vừa mới đến trường. Chị gái sinh viên. Chị ơi, chị Mạc phải đi công tác mấy ngày. Thời gian gần đây, chị nhất định phải ở nhà nhé chị. Giờ anh đang ở đâu? Sao bên bạn gió mạnh vậy? Bây giờ tôi đang phỏng vấn ở cấp cao nhất của đài truyền hình, có hơn 300 mét. Thấy tôi sợ độ cao rồi. Đúng rồi, hình như sắp mưa rồi. Cậu nhớ mau về nhà lấy quần áo nhé. Đánh giá từ cường độ gió phát ra từ điện thoại di động, ít nhất là gió cấp 5. Nơi 300 mét sẽ có gió mạnh cấp 5 trở lên. Chất lượng của tháp TV này tốt như vậy. Chị không phải đang làm chuyện gì nguy hiểm sao? Tôi có thể làm gì nguy hiểm? Không phải tôi còn có bạn sao? Mấy ngày nay tôi đi công tác, con phải ở nhà. Đừng chạy lung tung. Chị ơi, bây giờ còn có việc thì cúp máy trước đi. Em sẽ đợi anh ở nhà. Cho chuyện này làm giống như nói lời cuối cùng. Chắc là anh ta không gặp phải chuyện gì sao? Đây là... Tôi không ở thế giới thực sao? Làm sao còn có bảng điều khiển độc quyền của trò chơi không gian? Tinh thần người chơi sử dụng thẻ cảnh đặc biệt. Mở thử thách trò chơi không gian thực tế. Hiện trường nhiệm vụ lần này là thành phố Lâm Hải. Thông tin nhiệm vụ sẽ được công bố sau 1 giờ nữa. Vậy bây giờ xin hãy cố gắng sống sót đi. Mưa nhỏ lần này không gian thực tế trò chơi. Cậu không tham gia nữa? Không, vừa kết thúc một trò chơi dài. Tôi phải nghỉ ngơi một chút. Và lần này có con chăn hộ tống cho Lâm đại nhân. Tôi sẽ không đi dự tiệc này nữa. Tiểu Vũ lần này thật sự mời bạn rồi. Chủ tịch, nhờ anh. Tiểu nữ mới có thể bình an thuận lợi sống sót trở về. Sẽ làm bạn nghiêm trọng. Lúc đó tôi đã bị bọn chúng săn đuổi, người chọn thành nội gián. Vậy thì tôi cũng có thể dùng một cơ hội để tránh chết. Hãy để những người né tránh bên này của chúng ta chiến thắng. Như vậy Lưu lấy dao làm con tin, không những sẽ không làm cho bọn Kim Mu Dương nghi ngờ, ngược lại còn có thể bảo vệ Giao đồng thời dọn dẹp hiện trường. Hãy để anh ta tập trung vào việc chống lại những kẻ truy đuổi. Chiêu này của bạn thực sự giết 2 con chim bằng 1 viên đá. Chỉ là lúc đó hình như có chút sợ hãi cho Giao. Đồ đàn bà xấu xa, thả tôi ra. Làm sao ngươi có thể hèn hạ như vậy? Đổ lỗi cho tôi vì đã tin anh. Được rồi, tôi sẽ thả anh ngay bây giờ. Hãy để bạn chạy 40 mét trước. Nếu bạn chạy về phía trước, sau đó lại trèo tường ra ngoài, coi như người thắng. Này, bạn sẽ rất khó khăn. Không phải lại là lừa đảo sao? Trước mặt anh là một tên nội gián. Nếu như ở lại chỗ cũ cũng là đường chết. Không, tôi tự chạy. Dù sao, thông qua trò chơi cuối cùng, tôi cũng hiểu được sức mạnh của em. Nếu chúng ta có thể để anh ta tham gia công đoàn ăn cử, tôi tin vào sức mạnh tổng thể của công đoàn chúng ta sẽ có cải thiện lớn. Ha ha. Chuyện này tôi sẽ sắp xếp. Tôi cũng nhân lúc này không thắng các BC. Nghỉ ngơi đi. Chủ tịch tốt. Cũng may là không có ai xung quanh. Vì vậy, tôi có thể sử dụng cái này được gọi là phân thưởng trò chơi không gian của Everta. Nếu không thì không có ngụy trang. Vụ sau motion của tôi sắp bị lộ rồi. Đến lúc đó, cuộc sống yên bình của tôi nhưng sắp phải nói tạm biệt với tôi rồi. Nhưng rồi một lần nữa, người chơi này rốt cuộc là ai? Trong thế giới thực, mở trò chơi trung gian, có thể mở ra trò chơi không gian như vậy chắc là một nhân vật cấp đại lão. Không, em, trò chơi cuối cùng vừa kết thúc không lâu, bây giờ lại bắt đầu thách thức rồi. Và lần này vẫn trò chơi không gian trong thế giới thực. Chuyện gì vậy? Người này làm bằng sắt phải không? Trận đấu sinh tử vẫn còn thức cả đêm để qua cửa. Nhìn tòa nhà phía sau đại ca em. Trường trung học cơ sở Cao ư? Trường trung học Cao ư? Em là kẻ thách thức Trung Quốc lớn hơn của chúng ta, Lâm hay là Mua? Nhưng những người siêu phàm đó có cơ hội thoát chết trong không gian. Vậy dân thường chúng ta phải làm gì? Khoan đã, tôi đang ở thành phố Lâm Hải. Ở đâu có mưa lớn gì vậy? Nhắc nhở đặc biệt. Các nhân vật trong thế giới thực, tất cả đều là nhân vật ảo được khắc lại. Cảnh không ảnh hưởng gì đến thế giới thực. Trận đấu thực tế này chỉ mời những người trên 18 tuổi có cơ hội thoát chết và tự nguyện tham gia thử thách của trò chơi. Thì ra là vậy. Tôi tưởng ta lại muốn vào không gian sinh tử chạy trốn đây. Tại sao nhiệm vụ này phải 1 tiếng nữa mới phát hành? Giờ này sao? Có tác dụng đặc biệt nào không? Người bên kia công đoàn Xích Dương thật sự không phát hiện ra hành động của chúng tôi. Bưu điện của công đoàn Đại Bàng thật mạnh mẽ. Nếu không phải gián điệp của hội Đại Bàng gửi thông tin, chúng ta có thể thật sự bị Xích Dương công hội lừa gạt. Lần này chúng ta nhất định phải. Phần lớn lực lượng của Xích Dương công đã bị tiêu diệt.
Hãy để Hiệp hội Xích Dương cạnh tranh về sức mạnh đặc biệt sẽ hoàn toàn lạc hậu. Ảnh hưởng trong không gian sẽ giảm xuống mức đóng băng. Trò chơi này không chỉ có thể giúp tôi nâng cấp lên cấp độ AC, có thể làm cho lực lượng chiến đấu cấp cao của công đoàn đến nâng cấp một bậc. Đến lúc đó, vị trí của công đoàn trong không gian sẽ ổn định hơn. Nếu lần này có thể thăng lên cấp EC, tôi có thể luôn ở bên tiểu mạc được không? Người chơi Sushi sử dụng thẻ tham gia cảnh để vào cảnh. Mở rộng cảnh thực tế. Người chơi Acidin sử dụng thẻ tham gia cảnh để vào cảnh. Mở rộng cảnh thực tế. Người chơi Gasilo sử dụng thẻ tham gia cảnh để vào cảnh. Xem cảnh mở rộng. Chuột vẫn ra ngoài. Người chơi đã sử dụng thẻ tham gia cảnh. 4 đại công hội đánh nhau. Kích hoạt quy tắc đặc biệt. Thay đổi chế độ tác vụ. Bản đồ trò chơi bắt đầu thay đổi. Sushi City, Acidelo, những người này đều đến 3 đại công hội này. Rõ ràng là muốn đoàn kết làm việc. Trong tầng cao của Xích Dương công hội có nội ma. Không thể nào, có rất ít người biết về sự tiến hóa này. Con ma đó rất có thể đi theo linh hồn. Bước vào trận đấu thực tế lần này, chúng tôi đã làm tất cả những gì có thể. Bây giờ chỉ có thể hy vọng, tin tưởng vào họ vẫn còn trên sân. Công việc bảo mật đã trở nên như thế này rồi. Tất cả các bạn vẫn có thể đến và vì không thể trốn được nữa. Vậy thì chiến đấu đi. Anagander, các cậu dẫn đội đi. Những người còn lại làm theo lệnh của tôi. Lần này là một trận đấu quyết định vận mệnh. Cho dù chết cũng phải thắng lợi. Thưa ngài, hãy sẵn sàng cho thử thách của tất cả chúng ta. Xem ra để ngăn cản ta tiến lên các đỉnh. Các bạn chuẩn bị rất nhiều đấy. Nếu bạn có thể chống lại tất cả chúng tôi, thành công nâng cao. Ha ha, vậy chúng ta không có gì để nói. Ôi, cơ hội tránh chết của bạn hẳn là không còn nữa rồi. Hôm nay là ngày chết của anh. Không có cơ hội thoát chết thì sao? Chỉ có kẻ yếu mới sợ chết. Thay đổi nhiệm vụ. Tất cả các công đoàn sẽ không tham gia vào bất kỳ hình thức chiến tranh nào. Sau khi giao tranh, ngay lập tức bám vào và chết trực tiếp. Sau khi trò chơi bắt đầu, hãy đối phó với không. Cái này sợ là hơi khó làm. Không thể giết không trước trò chơi. Vậy thì liên minh công đoàn của chúng ta không còn ý nghĩa tồn tại nữa. Thưa ngài, có vẻ như hôm nay ngài gặp may mắn. Trận đấu của chúng ta sẽ diễn ra trong game. Người chơi Casitello sử dụng thẻ khuếch đại âm thanh cảnh êm. Tôi đã xem live stream của bạn trước khi vào hiện trường. Cậu đang ở đâu đó trong thành phố Lâm Hải. Sau khi trận đấu này kết thúc không, tôi sẽ thách thức anh. Hà Mục cũng ở đây. Cuộc thi ngày càng thú vị. Hẹn gặp lại. Xem ra lần này thi đấu cấp EC không có hy vọng. 4 cuộc chiến sụp đổ. Tôi không biết liệu tôi có thể sống đến cuối cùng không. Nếu không sống đến cuối cùng, còn Tiểu Mộc thì sao? Mẹ ơi, cơn bão này đến quá đột ngột. Quần áo của Tố Nhã sợ là sắp xong rồi. Không, nếu cứ như vậy chạy về nhà, vậy danh tính và địa chỉ của tôi chẳng phải nó đã được phơi bày ngay tại chỗ sao? Tôi trưởng, tôi có thể nộp đơn trong một khoảng thời gian nhất định không? Có thể ở trạng thái không được live stream. Là khách thường trú trong phòng live stream, bạn có quyền không cho phép ống kính live stream quay về phía bạn bất cứ lúc nào. Live stream sẽ vào thời điểm camera tối đa nửa tiếng nữa, bạn sẽ lại ở trạng thái có thể được live stream bất cứ lúc nào. Nửa tiếng là đủ rồi. Hệ thống sử dụng quyền của tôi. Quyền live stream đến ngược 30 phút bắt đầu. Âm thanh này là tiếng cười là gì? Có lẽ là Xia đã trở lại. Cửa đã được mở. Không, có người đang cố tình ép xuống. Âm thanh xoay chìa khóa. Đây không phải là Xia. Vâng. Giày đặt ở cửa. Đế giày vẫn còn ướt. Vậy thì sao? Anh ấy ở nhà.